Cái gì? Không mua đâu. Xin chào tất cả các bạn, và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chia sẻ một cách về một số dòng máy động cơ 2 kỳ như là máy cắt cỏ này, được chưa? Khi các bạn chạy nó không nổ ấy, thì các bạn sẽ làm như sau. Thì trước tiên không nổ của cái máy cắt cỏ ấy, các bạn đầu tiên đây các bạn sẽ thử cái buji trước, được chưa? Xem nó có ra điện không, buji, hay là thử cái bộ phát mobile đấy, được chưa? Phát điện chính đấy, thì các bạn xem nó có bị làm sao không. Cũng như là mình sẽ thử như này này, được chưa? Một đầu dĩ mát và một đầu dĩ vào đây này. Đây các bạn thấy nó có điện đây. Dạ. Các bạn đừng cầm tay vào bởi vì điện của nó rất là mạnh. Đó, thấy chưa? Các bạn xem này, nó cũng ra điện không ạ? Rồi, ok. Đăng ký này. Đây, một đầu dĩ ở đây. Mình sợ giật lắm. Đây này. Đây, thấy chưa? Có điện ra. Ok. Có điện ra mà các bạn nó vẫn không nổ ấy. Thì trước chúng ta đã loại trừ được một phương pháp, đó là phương án đó chính là bị lỗi cái nguồn điện phát nguồn chính, phải không ạ? Là sẽ không phải là bị lỗi nguồn phát nội điện chính. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục là
xem cái buji của chúng ta ở bên trong này. Các bạn xem này, buji ở bên trong này ấy. Xem ký buji ở bên trong, đặc tính của cái buji động cơ 2 kỳ, có nghĩa là sử dụng xăng pha, có nghĩa là nó hay bị bụi bặm hay là những cặn nó bám ở trong cái buji này. Các bạn xem này, nó hay bị bụi cặn cán ở trong cái buji này, thì các bạn sẽ lấy một cái thanh sắt hoặc là một cái tăm gì ấy, được chưa? Bé bé các bạn xỏ vào cái lỗ bên cạnh này, được chưa? Đó, các bạn khều hết tất cả các bụi bặm bám ở trong này, lâu ngày nó bám và nó gây ra hiện tượng khó nổ hoặc là nó giật nó không nổ. Đó, con hiểu chưa? Đấy, cái nó phân cách điện giữa cái lớp ở bên ngoài và lớp ở bên trong ấy, thì nó có một phân cách điện. Đó, các bạn sẽ rửa sạch đi, lấy một ít xăng rửa vào cho nó sẽ vào ngay. Đấy, sau đó các bạn sẽ khuấy nhẹ ở bên trong này, khuấy đi. Đó, khuấy cái này đi, rửa sạch đi, lấy một cái vải về lau sạch cái này đi, được chưa? Sau đó các bạn không cần quan tâm ở bên trong này nữa, các bạn sẽ gắn cái buji này vào, được chưa? Gắn buji này vào bên trong và các bạn sẽ vặn vào thôi, được chưa? Đó, đặc tính của cái động cơ 2 kỳ, có nghĩa động cơ 2 kỳ của máy cắt cỏ này nó chỉ liên quan đến buji là chính rồi. Các bạn xem ký buji rồi là khều hết tất cả các bụi bặm cặn nó bám, được chưa? Bám ở trong cái buji ấy, được chưa? Sau đó các bạn vặn vào nhẹ thôi, nhẹ tay là được, mạnh tay quá nó bị trượt gen, được chưa? Đó, gắn vào như này là xong. Đấy, các bạn sẽ thử test một cái xem nó có chạy không. Đấy, nó chạy rồi. Đấy, như thế này đã thành công. Còn nếu mà nó mà không chạy ấy thì các bạn sẽ kiểm tra tiếp cho mình là cái bộ chế hòa khí. Thường ấy, bộ chế hòa khí ấy nó không nổ, nó cũng liên quan đến bộ chế hòa khí. Giờ các bạn, bộ chế hòa khí này thực ra bên trong nó không có cái gì cả, nếu mà nó mòn cái gì ấy các bạn. Bộ chế hòa khí này ấy, bên trong nó không có cái gì cả, cũng chả cần quan tâm đến làm gì. Nếu mà nó bị dính nước ấy thì các bạn chỉ cần vệ sinh nó đi là được, hoặc là thải hết các xăng của nó ở bên trong ra, được chưa? Trong nó chỉ có một cái lưỡi kim ga, thường kim ga mòn nên chúng ta phải thay một cục, được chưa? Hay là gì ấy, được chưa? Nó cũng không quan trọng, mình cũng không nên tháo ra làm gì, tháo ra mất công. Đấy, các bạn sẽ xem như kỹ như thế này thôi, được chưa? Còn nếu mà nâng cao ấy, còn cái gió ở trong này ấy không nổ, nó cũng liên quan đến một phần gió này. Gió các bạn tháo cái núm ở trên này nè, không cần núm vặn gió, điều chỉnh gió vào ra nhiều là ít, được chưa? Ở trên này. Còn một cái ở bên này là nó chỉnh xăng nó sẽ chỉnh ở giữa này. Đó, nó không quan trọng đâu. Mấy cái ấy nó không quan trọng, nhưng mà vặn ra nhiều ấy thì nó sẽ ăn xăng nhiều thôi. Cái chỗ ăn xăng ấy, được chưa? Không có cái gì phải quan trọng à. Còn có một trường hợp nữa, nếu mà không nổ ấy, tất cả các linh kiện ok ấy, ví dụ như chế hòa khí ok này, điện ok này, các thứ ok hết này, mà các bạn giật nó thấy nó nhẹ hoặc là nó không nổ, nhưng mà nó chạy nó không khỏe thì nó có thằng nó hay bị lỗi, hay bị ở cái piston và hơi ấy, người ta hay hơi ấy, thành xi lanh ấy, thì là hơi nó có thằng nó bị rỗng rồi các bạn. Đấy, các bạn sẽ xem kỹ cho mình cái nó rồi, được chưa? Hơi bị giống ấy thì hơi Nhật, những máy Nhật như này ấy, nó ít khi bị chết lắm các bạn. Nếu bạn sử dụng pha đúng cái tỷ lệ xăng và hỗn hợp xăng giữa dầu nhớt và xăng 2T 2 kỳ ấy, được chưa? Pha đúng hỗn hợp với đúng tỷ lệ với nhau thì nó chạy, nó ít khi bị lỗi lắm các bạn, được chưa? Đó, nó ít khi bị lỗi và hỏng cái hơi của máy này lắm rồi, trừ khi máy tàu nó hay bị lỗi như thế là nhiều, nhưng mà máy Nhật này nó rất là bền các bạn, nó cứ chạy thôi, nó chạy rất ổn định. Các bạn quan tâm đến máy cắt cỏ, các bạn có thể gọi Khôn ngay ở cái số điện thoại ở dưới này. Còn mình có một anh chuyên làm cái máy này, nó sẽ làm tốt hơn. Anh em Khôn ngay số điện thoại ở dưới cái mình sẽ để cái số điện thoại ở dưới phần description của mình ấy, được chưa? Ok, các bạn có gì thắc mắc hay là có gì hỏi về máy cắt cỏ, các bạn cứ Khôn trực tiếp anh ấy thì anh ấy sẽ giải đáp thắc mắc, và các bạn có nhu cầu mua thì các bạn có thể liên hệ ngay, được chưa? Rồi, ok các bạn, goodbye các bạn, chúc các bạn một ngày tốt lành, bye bye.